Có phải ngay lúc này đây bạn đang cảm thấy mệt mỏi rã rời, nhưng vừa đặt lưng xuống giường thì hàng ngàn suy nghĩ lại ùa về tấn công bạn? Lo lắng về ngày mai, dằn vặt về quá khứ, những tiếng nói ồn ào trong đầu cứ chạy vòng quanh như một cuốn băng bị lỗi. Bạn muốn tắt nó đi, nhưng càng cố, nó càng kêu to hơn. Nếu câu trả lời là có, thì video sắp tới đây chính là liều thuốc an thần tự nhiên mạnh nhất dành cho bạn. Hôm nay, Khai Tâm Tịnh Lạc sẽ không nói những lý thuyết sáo rỗng. Tôi sẽ trao cho bạn bí mật về nghệ thuật an tĩnh, cách để giữ tâm bất biến dù dòng đời ngoài kia có vạn biến. Hãy kiên nhẫn ở lại đến phút cuối cùng, vì tôi sẽ hướng dẫn bạn một phương pháp thiền cổ xưa, giúp bạn tắt nguồn mọi suy nghĩ tiêu cực chỉ trong vài hơi thở. Chào bạn, người thương mến đã quay trở lại ngôi nhà Khai Tâm Tịnh Lạc. Trong không gian yên tĩnh của buổi tối hôm nay, mong bạn hãy dành trọn vẹn thời gian này cho chính mình. Hãy tạm gác lại chiếc điện thoại sang một bên, tạm quên đi những tin nhắn, những email công việc đang chớp nháy. Nếu ở video trước chúng ta đã học cách buông xuống gánh nặng, thì hôm nay tôi muốn mời bạn ngồi xuống thật gần. Chúng ta cùng pha một ấm trà nóng để đối diện với một kẻ thù vô hình khác, kẻ thù luôn quấy rầy giấc ngủ của bạn mỗi đêm. Đó chính là sự suy nghĩ quá mức. Người xưa có câu tâm an thì vạn sự an, nhưng làm sao để an khi dòng đời cứ cuồn cuộn sóng gió? Hãy hít một hơi thật sâu, cảm nhận lồng ngực căng tràn sự sống, và thở ra thật nhẹ, đẩy hết những muộn phiền ra ngoài. Bây giờ, hãy cùng tôi lắng nghe câu chuyện đầu tiên, câu chuyện kinh điển về ly nước đục bên dòng suối. Chuyện kể rằng, vào một ngày hè oi ả tại Ấn Độ cổ đại, Đức Phật cùng các đệ tử đang đi bộ hành qua một khu rừng già. Trời nắng gắt, đường đi đầy bụi đất, ai nấy đều khát khô cả cổ. Đức Phật dừng chân nghỉ dưới một gốc cây cổ thụ to lớn và bảo người đệ tử thân cận là A Nan rằng: A Nan à, ta khát quá, con hãy cầm chiếc bát gỗ này quay lại con suối nhỏ chúng ta vừa đi qua, lấy cho ta một chút nước. A Nan vâng lời thầy, cầm bát đi ngược lại con đường mòn. Nhưng khi đến nơi, A Nan sững sờ. Một đoàn xe ngựa buôn hàng hóa vừa mới băng qua dòng suối ấy. Những bánh xe gỗ nặng nề và vó ngựa giẫm đạp đã khuấy tung lớp bùn dưới đáy lên. Dòng nước vốn trong vắt giờ đây trở nên đục ngầu, chuyển sang màu nâu xám, đầy lá mục và cặn bẩn nổi lềnh bềnh. A Nan ngao ngán nghĩ, nước thế này thì làm sao mà uống được. Thế là ông quay trở về tay không và thưa với Phật: Thưa Thế Tôn, dòng suối ấy nước đục lắm, bẩn lắm. Con biết phía trước có con sông lớn, chúng ta hãy chịu khát đi thêm một đoạn nữa nhé. Đức Phật mỉm cười hiền hậu, lắc đầu và bảo: Không, A Nan, ta đang khát ngay bây giờ. Con hãy quay lại dòng suối đó đi. A Nan tuy trong lòng khó hiểu, có chút bực dọc vì trời nắng, chân mỏi, nhưng vì kính thầy, ông vẫn quay lại. Khi đến nơi, dòng nước vẫn còn đục ngầu, bùn đất chưa kịp lắng. Ông thở dài, lại quay về. Lần này, Đức Phật nhìn ông với ánh mắt kiên định và bảo: A Nan, hãy kiên nhẫn, con hãy quay lại đó lần thứ 3. A Nan miễn cưỡng lê bước chân quay lại bờ suối. Nhưng lần này, khi ông vừa đến nơi, một cảnh tượng kỳ diệu hiện ra. Ông kinh ngạc nhận ra dòng nước đã trong veo trở lại từ lúc nào. Lớp bùn đất nặng nề sau một hồi cuộn trào giờ đã từ từ lắng xuống đáy. Những chiếc lá mục đã trôi đi xa. Mặt nước bây giờ phẳng lặng như gương, phản chiếu bầu trời xanh ngắt. Thậm chí còn nhìn thấy cả những viên sỏi trắng lấp lánh bên dưới. A Nan vui mừng múc đầy bát nước mang về dâng lên Đức Phật. Ông cúi đầu thưa: Thưa Thế Tôn, thật kỳ diệu, con không hề làm gì cả, mà dòng suối đã tự làm sạch chính nó. Lúc này, Đức Phật mới đỡ bát nước và dạy rằng: A Nan à, tâm trí của con cũng giống như dòng suối ấy vậy. Khi con bị tổn thương, khi con tức giận hay lo âu, tâm trí con bị những chiếc xe ngựa của cuộc đời khuấy động lên. Nó trở nên đục ngầu, hỗn loạn như bát nước bùn kia. Lúc ấy,
con đừng cố gắng làm gì cả. Đừng cố dùng tay gạt bùn hay chặn dòng nước. Con càng can thiệp, càng vùng vẫy, nước càng đục thêm mà thôi. Việc con cần làm chỉ đơn giản là ngồi yên và chờ đợi. Hãy để thời gian làm nhiệm vụ của nó. Bùn đất rồi sẽ tự lắng xuống, và sự trong trẻo sẽ tự nhiên hiện bày. Bạn thân mến, câu chuyện này có làm bạn giật mình nhìn lại chính mình không? Chúng ta, những con người hiện đại, chúng ta mắc căn bệnh muốn sửa chữa ngay lập tức. Khi lòng bất an, ta vội vàng tìm cách khỏa lấp, lướt điện thoại, mua sắm, than vãn hay dùng chất kích thích để quên đi. Nhưng nghịch lý thay, càng vùng vẫy, ta càng lún sâu vào vũng bùn hỗn loạn, giống như cố khuấy vào ly nước đục để mong nó trong vậy. Bạn hãy tưởng tượng tâm trí mình lúc này như ly nước ấy. Những suy nghĩ về deadline, về tiền bạc, về tình cảm chính là những hạt bụi đang bay tứ tung. Bài học đầu tiên của sự an tĩnh là hãy ngừng phản ứng. Đừng cố đánh nhau với suy nghĩ. Đừng tự trách sao mình nghĩ nhiều thế, sao mình yếu đuối thế. Thay vào đó, hãy học cách ngồi bên bờ suối tâm hồn như Ngài A Nan, lùi lại là một người quan sát, nhìn dòng nước đục ngầu và tự nhủ, tâm mình đang bão tố. Mình biết rồi, cứ để nó cuộn trào đi, rồi bùn đất sẽ phải lắng xuống thôi. Sự tĩnh lặng không phải là ép buộc tâm trí ngừng nghỉ, mà là tìm được khoảng không gian bình yên ngay giữa những ồn ào đó. Nhưng thưa bạn, cuộc đời đâu chỉ có bão trong lòng. Đôi khi bão tố đến từ những người xung quanh, một lời nói xấu, một sự khiêu khích vô lý. Làm sao để giữ tâm bất biến khi người khác cứ cố tình đâm thuyền vào ta? Làm sao để không nổi điên lên? Để trả lời câu hỏi này, mời bạn cùng khai tâm tịnh lạc bước sang phần thứ hai với câu chuyện về chiếc thuyền rỗng, một bí mật giúp bạn hóa giải mọi cơn nóng giận tức thời. Ở phần trước, chúng ta đã học cách ngồi yên bên dòng suối để chờ bùn lắng xuống. Đó là cách xử lý những cơn bão bên trong lòng mình. Nhưng còn những cơn bão từ bên ngoài thì sao? Trong cuộc sống, chắc chắn sẽ có lúc bạn đang muốn yên ổn, nhưng người khác lại không để bạn yên. Một người lái xe ẩu tạt đầu xe bạn, một người đồng nghiệp nói bóng gió mỉa mai, hay một người thân trút giận vô cớ lên đầu bạn. Lúc ấy, bản năng đầu tiên của chúng ta thường là nổi giận, gào thét và muốn đâm lại họ một cái cho bỏ tức. Đó là phản ứng rất con người. Nhưng sau cơn giận đó, người mệt mỏi nhất lại chính là ta. Vậy làm sao để đối diện với những kẻ gây hấn mà tâm vẫn bình thản như mặt hồ? Câu trả lời nằm trong câu chuyện ngụ ngôn nổi tiếng mang tên Chiếc thuyền rỗng. Chuyện kể rằng, có một vị tu sĩ nọ quyết định tìm một nơi thanh vắng để tu tập thiền định. Ông chọn một chiếc thuyền nhỏ, chèo ra giữa một hồ nước rộng lớn, tĩnh lặng. Ông nhắm mắt lại, thả lỏng cơ thể và bắt đầu đi vào trạng thái thiền định sâu. Không gian xung quanh vô cùng yên tĩnh, chỉ có tiếng sóng vỗ nhẹ mạn thuyền và tiếng gió thổi vi vu. Tâm hồn ông trở nên nhẹ nhõm, tách biệt hoàn toàn với trần thế ồn ào. Bỗng nhiên, một cú va chạm mạnh khiến chiếc thuyền của ông chao đảo dữ dội. Vị tu sĩ giật mình, suýt chút nữa thì ngã xuống nước. Cơn thiền định bị phá vỡ tan tành. Ngay lập tức, trong lòng ông bùng lên một ngọn lửa giận dữ. Ông nghĩ thầm, kẻ nào mà đi đứng bất cẩn như vậy, giữa hồ nước rộng lớn thế này mà còn đâm sầm vào thuyền của ta? Hắn mù rồi sao? Mặt ông đỏ gay, hơi thở gấp gáp. Ông mở bừng mắt ra, định đứng dậy để quát mắng tên lái thuyền ngu ngốc kia một trận cho hả giận. Nhưng khi ông nhìn sang chiếc thuyền vừa đâm vào mình, ông sững sờ. Trên chiếc thuyền đó không có ai cả. Đó là một chiếc thuyền rỗng. Có lẽ nó bị tuột dây neo ở đâu đó, rồi trôi tự do theo dòng nước và vô tình đâm vào thuyền của ông mà thôi. Ngay khoảnh khắc, ông nhận ra chiếc thuyền đó trống rỗng. Cơn giận dữ đang bùng cháy trong lòng ông bỗng nhiên tắt ngấm, không còn dấu vết. Ông không thể hét vào mặt một chiếc thuyền rỗng.
Ông không thể tranh cãi với một khúc gỗ vô tri. Thế là ông ngồi xuống, chỉnh lại tư thế, mỉm cười nhẹ nhàng và tiếp tục thiền định. Lần này, tâm ông còn tĩnh lặng hơn trước gấp bội phần. Bạn thân mến, câu chuyện tuy ngắn gọn nhưng lại chứa đựng một bài học tâm lý vô cùng sâu sắc. Hãy thử ngẫm lại xem, tại sao vị tu sĩ lại tức giận và tại sao cơn giận ấy lại biến mất. Sự việc xảy ra là hoàn toàn giống nhau. Một chiếc thuyền đâm vào ông ấy, cú va chạm vẫn mạnh như thế, sự phiền toái vẫn y nguyên như thế. Nhưng sự khác biệt duy nhất nằm ở chỗ ông ấy nghĩ rằng có một ai đó trên thuyền. Ông tức giận không phải vì cú va chạm, mà ông tức giận vì ông cho rằng có một kẻ cố ý, một cái tôi khác đang tấn công mình. Khi ông nhận ra không có ai ở đó cả, cơn giận không còn đối tượng để bám víu, tự nhiên nó tan biến. Bài học lớn nhất ở đây là gì? Đó là mọi người trên thế gian này thực ra đều là những chiếc thuyền rỗng. Khi một người lái xe tạt đầu bạn trên đường, đừng vội nghĩ rằng hắn ta coi thường mình, hắn ta cố tình trêu ngươi mình. Hãy nhìn họ như một chiếc thuyền rỗng đang bị dòng đời xô đẩy. Có thể họ đang vội vã vì một người thân đang cấp cứu. Có thể họ đang bị stress nặng nề vì vừa mất việc. Họ lái xe trong vô thức, bị cuốn theo dòng xoáy lo âu của chính họ, chứ họ chẳng hề để ý bạn là ai đâu. Hay khi một người đồng nghiệp nói lời khó nghe với bạn, hãy nhớ rằng bên trong họ là cả một chiếc thuyền đầy ắp những tổn thương, định kiến và áp lực mà họ không tự giải quyết được. Họ chỉ đang va vào bạn như một quán tính. Nếu bạn hét lên, bạn chửi bới lại, thì chính bạn đang biến mình thành một chiếc thuyền đầy ắp thuốc súng, sẵn sàng nổ tung khi va chạm. Nhưng nếu bạn nhìn họ bằng con mắt trí tuệ, đây là một chiếc thuyền rỗng. Họ đang bị cơn giận dữ, sự vô minh điều khiển. Họ thật đáng thương hơn đáng trách. Tự nhiên, bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ bẫng. Bạn sẽ mỉm cười và lách nhẹ sang một bên để chiếc thuyền đó trôi qua. Đức Lão Tử từng dạy, nếu một người có thể làm rỗng chính mình, thì ai có thể làm hại anh ta được. Làm rỗng chính mình nghĩa là buông bỏ cái tôi to đùng của mình xuống. Đừng coi mình là trung tâm của vũ trụ. Đừng cho rằng mọi hành động của người khác đều là nhắm vào mình. Khi cái tôi của bạn bé lại, không gian trong lòng bạn sẽ rộng ra. Và khi lòng đã rộng như hư không, thì dù có ngàn vạn mũi tên bắn tới, cũng chỉ xuyên qua khoảng không mà thôi, chẳng thể nào làm bạn bị thương được. Bạn lần tới, nếu có ai đó làm bạn tổn thương, hãy hít một hơi thật sâu, nhớ lại hình ảnh chiếc thuyền trôi trên mặt hồ, và thì thầm với chính mình, đó chỉ là một chiếc thuyền rỗng thôi mà. Khi bạn làm được điều này, bạn đã nắm trong tay chiếc chìa khóa thứ hai của sự an tĩnh. Đó là sự bao dung và trí tuệ, nhìn thấu bản chất vấn đề. Tuy nhiên, hiểu được đạo lý là một chuyện, nhưng để thực hành được nó ngay trong khoảnh khắc dầu sôi lửa bỏng lại là chuyện khác. Làm sao để nhớ đến chiếc thuyền rỗng khi máu nóng đang dồn lên nào? Chúng ta cần một công cụ thực tế hơn, một cái mỏ neo để giữ con thuyền tâm thức của mình đứng vững trước mọi cơn sóng dữ. Một kỹ thuật mà bạn có thể áp dụng ngay lập tức ở bất cứ đâu, bất cứ lúc nào. Đừng rời đi đâu nhé, vì phần tiếp theo, phần cuối cùng của video hôm nay sẽ là món quà thực hành quý giá nhất. Tôi sẽ hướng dẫn bạn kỹ thuật mỏ neo hơi thở và cùng bạn đi vào một bài thiền ngắn để neo đậu tâm hồn. Hãy chuẩn bị cho mình một tư thế thoải mái nhất để chúng ta cùng bước vào phần quan trọng nhất của hành trình hôm nay. Chúng ta đã đi qua câu chuyện về ly nước đục và chiếc thuyền rỗng. Lý trí của chúng ta đã hiểu rằng cần phải chờ đợi, cần phải nhìn thấu bản chất vô ngã của sự việc. Nhưng hiểu là một chuyện, khi cơn bão cảm xúc ập đến, khi máu nóng dồn lên não, hay khi nỗi lo âu thắt chặt lồng ngực, lý trí thường bỏ nhà ra đi. Lúc đó, chúng ta giống như một con thuyền nhỏ giữa biển khơi đang gặp bão lớn. Sóng đánh tơi bời,
gió thổi nghiêng ngả, chúng ta chao đảo, mất phương hướng. Lúc ấy, điều con thuyền cần nhất là gì? Không phải là cố gắng tát nước hay gào thét với gió, mà điều nó cần nhất là thả xuống một chiếc mỏ neo. Chiếc mỏ neo cắm sâu vào lòng đại dương, giữ cho con thuyền đứng vững tại chỗ, không bị sóng cuốn trôi đi xa. Với tâm trí con người, chiếc mỏ neo ấy chính là hơi thở. Tại sao lại là hơi thở? Vì hơi thở luôn ở đó. Dù bạn vui hay buồn, dù bạn thành công hay thất bại, dù bạn đang ở Paris hoa lệ hay trong căn phòng trọ chật hẹp, hơi thở vẫn luôn ở đó, trung thành, đều đặn, đồng hành cùng bạn từ khi sinh ra cho đến lúc lìa đời. Chỉ tiếc là chúng ta thường bỏ quên người bạn tri kỷ này. Ngay bây giờ, để kết thúc hành trình hôm nay và để giúp bạn thực sự chạm vào sự an tĩnh, tôi mời bạn cùng tôi thực hành một bài thiền quán tưởng mạnh mẽ. Bài thiền mang tên Trở thành ngọn núi. Đây là phương pháp giúp bạn cài đặt trạng thái bất biến vào trong tiềm thức, để dù ngày mai bão tố có đến, bạn vẫn vững chãi như núi cao. Bây giờ, hãy chọn cho mình một tư thế thoải mái nhất. Bạn có thể ngồi kiết già, bán già, ngồi trên ghế, hoặc nằm xuống thư giãn cũng được, miễn là cột sống của bạn được giữ thẳng một cách tự nhiên. Hãy nhẹ nhàng khép đôi mắt lại. Hãy cho phép cơ thể được nghỉ ngơi hoàn toàn. Thả lỏng vầng trán, thả lỏng đôi lông mày, thả lỏng cơ hàm và nở một nụ cười hàm tiếu nhẹ nhàng trên môi. Hãy thả lỏng đôi vai, buông xuống mọi gánh nặng trách nhiệm trong ngày. Thả lỏng hai cánh tay, bàn tay, thả lỏng vùng bụng và đôi chân. Bây giờ, hãy đưa sự chú ý của bạn về đầu chóp mũi. Cảm nhận hơi thở đang đi vào và đi ra. Hít vào, mình biết mình đang hít vào. Thở ra, mình biết mình đang thở ra. Đừng cố gắng điều khiển hơi thở, cứ để nó tự nhiên như nó vốn là. Hơi thở nông thì biết là nông, hơi thở sâu thì biết là sâu. Chiếc mỏ neo của bạn đã được thả xuống rồi đó. Tiếp theo, trong tâm trí, hãy hình dung ra một ngọn núi hùng vĩ nhất mà bạn từng biết hoặc từng thấy. Đó có thể là ngọn núi Phú Sĩ tuyết trắng, ngọn Himalaya sừng sững, hay một ngọn núi xanh biếc ở quê nhà. Hãy nhìn ngọn núi ấy thật kỹ. Chân núi bám sâu vào lòng đất, vững chãi, không gì lay chuyển được. Sườn núi thoải rộng, bao dung, nâng đỡ muôn loại cây cỏ. Đỉnh núi vươn cao, chạm vào mây trời, thênh thang, tự tại. Bây giờ, hãy thử tưởng tượng, chính cơ thể bạn đang ngồi đây, đang dần hòa nhập và trở thành ngọn núi ấy. Đầu bạn là đỉnh núi, hai vai và hai tay là sườn núi, mông và chân là chân núi bám chặt vào mặt đất. Bạn cảm thấy sự vững chãi, nặng trịch và bất động của ngọn núi đang thấm vào từng tế bào của mình. Bạn là ngọn núi. Thời gian trôi qua, mùa xuân đến, chim hót líu lo, hoa nở khắp sườn núi, cây cối xanh tươi. Người ta đến ngắm cảnh, khen ngợi ngọn núi đẹp quá. Nhưng ngọn núi vẫn ngồi yên đó, bình thản. Nó không vì lời khen mà tự cao, không vì hoa nở mà xao động. Rồi mùa hạ đi qua, mùa thu tới. Lá vàng rơi rụng, gió heo mây thổi về, cảnh vật trở nên đượm buồn. Nhưng ngọn núi vẫn ngồi yên đó. Nó không buồn bã, không tiếc núi màu xanh đã mất. Rồi mùa đông ập đến, bão tuyết gầm gào, gió lạnh cắt da cắt thịt. Mọi thứ bị vùi lấp trong băng giá, cô đơn, lạnh lẽo. Người đời chê bai ngọn núi thật khắc nghiệt, xấu xí. Nhưng ngọn núi vẫn ngồi yên đó. Nó không co ro sợ hãi, không oán trách mùa đông, cũng không quan tâm lời chê bai. Nó biết rằng, sâu bên trong lòng đất, sự sống vẫn đang được ấp ủ. Và nó biết rằng, mùa đông rồi sẽ qua, mùa xuân rồi sẽ lại tới. Ngọn núi chấp nhận tất cả các mùa. Nó chấp nhận nắng, chấp nhận mưa, chấp nhận bão tố, chấp nhận cả sự cô đơn. Dù thời tiết bên ngoài có thay đổi điên cuồng thế nào, thì bản chất của ngọn núi vẫn là vững chãi và bất biến. Bạn thân mến, trong cuộc đời này, bạn cũng chính là ngọn núi ấy. Những lời khen chê, những thành bại, được mất, vui buồn,
Chúng chỉ là thời tiết đi qua cuộc đời bạn mà thôi. Chúng đến, rồi chúng sẽ đi. Chỉ có chân tâm của bạn, sự vững chãi bên trong bạn là ở lại. Lần tới, khi bão tố ập đến, khi ai đó làm bạn tổn thương hay áp lực cuộc sống đè nặng, hãy nhớ về bài thiền này. Hãy hít một hơi thật sâu, kết nối với mỏ neo hơi thở và thì thầm, ta là ngọn núi, bão tố chỉ là khách qua đường. Bây giờ, hãy từ từ đưa ý thức quay trở lại với căn phòng, cảm nhận sức nặng của cơ thể trên mặt ghế hoặc giường, cử động nhẹ các ngón tay, ngón chân. Hít một hơi thật sâu, vươn vai nếu bạn muốn, và thở ra, mỉm cười, cảm ơn chính mình đã dành thời gian nuôi dưỡng tâm hồn. Video ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Khai tâm tịnh lạc hy vọng rằng hình ảnh ly nước trong chiếc thuyền rỗng và ngọn núi vững chãi sẽ là hành trang giúp bạn đi qua những ngày giông bão một cách bình an. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ nó cho những người thân yêu đang cần sự an ủi. Và đừng quên đăng ký kênh để chúng ta gặp lại nhau trong những bài tiếp theo. Chúc bạn một đêm an giấc hoặc một ngày mới vững chãi như núi cao. Nam Mô A Di Đà Phật.